Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ gửi đến các bạn một món bánh ít của truyền thống miền Tây luôn. Bánh ít ngọt với nhân đậu xanh. Với cách pha bột bánh nó mềm dẻo nè, mình ăn được 2 đến 3 ngày luôn. Bánh vẫn không có bị cứng. Nhân đậu xanh ngọt nè, rất là ngon và hấp dẫn. Thì mời các bạn vào bếp để cùng thực hiện món bánh này nha. Cũng như là đăng ký kênh để nhận các video mới nhất mỗi ngày ủng hộ mình. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị đây là 200g đậu xanh. Các bạn vo rửa cho sạch xong rồi mình ngâm nước 1 tiếng. Rồi bây giờ mình đi vo lại. Cho đậu nó ráo thì cho vô trong nồi để nấu đậu. Mình sẽ cho vào đây nửa lít nước. Đậu này ngâm rồi cho nên cho nước ít thôi. Bắt lên bếp sẽ nấu đậu cho chín. Thì các bạn đậy nắp đi cho nó nhanh sôi nha. Khi mà nồi đậu nó sôi lên, các bạn sẽ dỡ nắp ra liền để không thôi nó bị trào bọt. Và mình sẽ hớt bớt cái phần bọt này cho đậu nó trong hơn. Rồi các bạn để lửa nhỏ và bình đậy nắp hở để cho nó không có bị trào lên nha. Tiếp theo mình chuẩn bị bột. Mình có ở đây là 1 cục đường thốt nốt nè, nửa chén đường cát, thì mình dùng 2 loại luôn. Tí xíu muối nha. Nước cốt dừa để chút nữa mình xên nhân cho nó có cái độ béo ngon. Và mình dùng bột nếp này, các bạn dùng hiệu nào cũng được nha. Và mình dùng đây 400g Quay trở lại nồi đậu, mình hong lửa thêm 10 phút. Bây giờ các bạn kiểm tra thấy hạt đậu nó khô ráo, nó không còn nước nữa nè. Bây giờ các bạn để lửa thiệt là nhỏ và đậy kín nắp, mình sẽ hong đậu thêm 5 phút nữa. Trong thời gian đó đi cắt đường thốt nốt nhỏ nhỏ ra. Để chút nữa mình nấu nước đường cho nó nhanh tan. Một cục này là 120g. Nồi đậu mình để thêm 5 phút nữa. Tắt bếp, các bạn khuấy nhanh tay để cho đậu nó nhuyễn mịn nha. Trong lúc nó còn nóng mình làm nó dễ lắm. Xong rồi bây giờ mình đi xinh nhân luôn ha. Cho hết đường vô. Cho nước cốt dừa vô khoảng chừng 5 muỗng canh. Mình dùng đây là nước cốt ép lá dứa và muối mình cho luôn. Nấu đến khi mà nước đường nó tan ra. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy đậu mình cho vô. Đường thốt nốt thì xên nhân nó thơm và nó có cái màu đẹp nữa. Các bạn xên đến khi nào mà nó rút hết phần đường vô trong bột, vô trong đậu xanh. Và để lửa nhỏ nhỏ thôi ha, để cho nó rút vô thì nhân nó khô ráo. Các bạn xên đến khi nào mà nó dẻo và nó mịn thành một khối mới được. Thì bánh mình để được mới lâu. Rồi bây giờ nhân nè, nó khô, nó không còn chảy nước nữa. Thì vậy là được rồi. Các bạn tắt bếp, mình sẽ đổ hết phần nhân này ra. Chờ cho nhân nguội thì mình mới vo viên được. Cho vào đây 400ml nước. Nửa chén đường mình cho vô luôn. Cho vô một chút đường thốt nốt cho nó có màu đẹp, cộng lá dứa cho nó thơm nha. Nước đường mà các bạn có cho lá dứa thì nó thơm lắm. Dằn thêm chút muối nữa. Rồi mình nấu cái hỗn hợp nước đường này cho nó sôi lên. Cho đường thốt nốt nó tan ra, hoặc là các bạn dùng đường cát vàng cũng được. Rồi vậy là được rồi, mình tắt bếp. Mình có dùng củ khoai lang hấp cho nó chín. Các bạn sẽ nghiền cho nó nhuyễn. Khoai lang cho vô bột giúp cho bột nó mềm dẻo. Các bạn sẽ gây nó lại nha, để bảo đảm khoai nó mịn nè, nó không có bị xơ nữa. Gây xong rồi mình sẽ bắt đầu trộn bột. Thì củ khoai lang cũng vừa vừa thôi. Mình dùng khoai lang màu vàng cho nó có màu đẹp luôn. Rồi các bạn cho bột vô 400g. Thì các bạn ăn nhiều hơn có thể tăng lên nha. Trộn đều lên. Nước đường thì mình để cho nó hơi bay hơi bớt, mình sẽ cho vô trong bột. Các bạn cho vô từ từ để mình nhồi bột. Cũng không cần phải cho nước đường mà nó sôi quá nha. Sôi quá vô bột thì mình cũng khó nhồi. Mình vừa cho mình vừa nhồi vậy nè, nó nhanh mịn lắm. Rồi các bạn sẽ cho hết lượng nước đường còn lại vô. Rồi mình nhồi từ từ.
nhồi đến khi nào mà khối bột của mình nó dẻo mịn vậy nè, và nó không có bị quá khô. Mình sẽ đậy lại cho nó nở một chút xíu. Bây giờ thì đi do nhân. Thì các bạn thấy nhân á, mà nó khô lại á, như vậy nè, cái bánh của mình để được lâu, nó không có bị hôi nhân nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ do. Mỗi một viên nhân thì mình làm cái bánh hơi lớn á, phải 1 muỗng canh dung luôn. Do cho nó tròn, xong rồi mình để bên vậy đó. Và do cho đến hết nhân này. Bây giờ mình bắt đầu mình đi gói bánh luôn. Bột các bạn sẽ thoa vô đây một ít dầu ăn. Đối với bột nếp mà các bạn không cho dầu ăn á, thì khi mà mình gói bánh ra nó dễ dính lắm. Do tròn cục bột ấn dẹp ra thì bột của mình nó sẽ có dạng hơi lỏng và nó chảy chảy vậy nè, thì ra cái bánh nó mới mềm nha. Nếu mà các bạn làm mà nó hơi khô quá thì ra cái bánh nó rất là cứng. Do tròn xong rồi mình cho vô trong cái chén dầu luôn. Các bạn làm tương tự nha, mỗi lần mình làm 2 viên bột đi, cho vô cái mình gói cho nó nhanh. Lá chuối thì mình xé 2 loại. Một loại là gần 1 gang tay và một loại lá áo thì gấp đôi. Lau chùi cho sạch, hoặc là các bạn trụng nước sôi. Quấn nồng thì quấn giống như hình cái quặng vậy nè. Bột đã có dính dầu ăn rồi nên các bạn cho vô lá. Rồi mình sẽ túm nó lại. Xong rồi các bạn sẽ cho vô cái lá áo này. Đè cho cái đầu nó hơi chặt lại và mình gấp cái mép lá cho nó sát vô. Như vậy thì nó có được cái mỏ nhọn á, nhìn cái bánh của mình nó mới đẹp. Rồi xong rồi. Cũng tương tự nha, các bạn có thể thoa một miếng dầu ăn vô trong lá để quấn nồng. Và mình cũng cho bột vô. Cái bánh này hơi lớn ha. Xong rồi các bạn sẽ chất vô trong nồi hấp luôn. 13 cái bánh á. Bắt lên trên bếp và mình hấp luôn. Hấp trong vòng 30 phút. Sau nửa tiếng đồng hồ. Bây giờ bánh của mình nó chín rồi. Các bạn sẽ tắt bếp và lấy bánh ra. Bánh này thì chờ cho nó nguội, ăn nó mới ngon. Mình chờ được khoảng 1 tiếng đồng hồ bánh nó nguội, nó sẽ dẻo dẻ hơn. Đây, cái bánh ít rất là dễ thương, đúng vị miền Tây luôn. Một món bánh của truyền thống Việt Nam. Với nhân đậu xanh ngọt nè, bột nếp cũng ngọt. Và có khoai lang vô, phần nếp của mình nó không có bị cứng và nó không có bị khô nữa. Rất là dẻo mịn. Rồi mình sẽ cắt ra cho các bạn cùng xem phần nhân bên trong nó có vừa với nếp không. Nhân rất là khô ráo và ngon nè, không có bị chảy. Đây các bạn nhìn thấy cái bánh rất là hấp dẫn. Phần nhân nó vừa và phần bột nó cũng vừa nữa. Nếu mà ăn bánh mà nhân nhiều cũng ngán. Bánh rất là ngon luôn, đậm đà. Phần bột á, nó thơm cái nước đường nè, và nó thon thỏn mùi lá dứa. Phần nhân rất là thơm đường thốt nốt, độ ngọt rất là hài hòa, không có bị quá ngọt. Bột nếp thì nó dẻo nè. Thì mời các bạn cùng vào bếp để cùng làm món bánh này nha. Công thức dễ dàng, chi tiết, các bạn sẽ thành công ngay lần đầu luôn. Và đừng quên đăng ký kênh để theo dõi các video mới nhất mỗi ngày. Xem video ủng hộ mình nữa nha, chia sẻ các video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.